với Brandon. Ngày hôm nay rất là vui khi được chia sẻ với quý anh chị một dự án rất là đặc biệt, dự án xây dựng khách sạn The One and Only ngay tại Sky. So hi Brandon, thank you for being here and share with our clients about one of the most special projects now in the market, the rural one, the one and only. Would you please share a little bit about yourself and also general about the project? All right. Well, thank you for having me. My name is Brennan Sim. I'm the Senior Vice President of 𝗖𝗜𝗧𝗏 United. At 𝗖𝗜𝗏𝗏 United, we've raised almost $600 million through the 𝗖𝗜𝗏 program, and we've had a lot of successful projects throughout the way. Thưa các anh chị, anh Brandon là Phó Chủ tịch cấp cao của 𝗖𝗜𝗏𝗏 United, một trong những đơn vị trung tâm vùng lâu đời và thành công nhất hiện nay, với gần 600 triệu USD tiền đầu tư cũng như rất nhiều những dự án đã rất là thành công cho các ngành nghề Việt Nam. So we've been working on this project for a couple years, and now after the new bill, it actually really helped us out because this is a rural project. And under the new rules, you get priority processing and set aside visas, so you don't have to go into the backlog by investing in a rural project. Yes. Một trong những lợi thế vô cùng đặc biệt mà hiện nay nếu các anh chị có theo dõi luật mới, chúng ta biết rằng những dự án nằm trong khu vực nông thôn, tiếng Anh gọi là rural đó, thì chúng ta có cái lợi thế về thời gian xét duyệt hồ sơ nhanh hơn, cũng như lượng visa dành riêng cho những dự án trong khu vực nông thôn. Và đây là một trong những dự án hiếm hoi trên thị trường, là dự án nằm trong khu vực nông thôn. And it's actually kind of a special rural project because the area has been so successful. And we're investing in a hotel that will have 73 guest rooms and 19 cabins, and then it'll have a ski lodge that you can take a gondola, which takes you on a ride over to the bottom of the mountain. And from there you can go straight up and go skiing in the winter, or in the summer you can take it, you can ride it back into One and Only and go to the restaurant and use the amenities. Wow. Đây là một dự án khu vực khách sạn trong một cái tổ hợp vùng núi rất là thành công với những dự án khách sạn trước đây, và dự án này gồm có 73 phòng khách sạn cũng như 91 gọi là cái căn nhà riêng dành để cho thuê phòng khách sạn, cũng như là cái hệ thống mà cáp để mà đi di chuyển từ cái khu vực khách sạn lên cái vùng đỉnh núi để trượt tuyết, hay là khách hàng đến nghỉ tại khách sạn có thể dễ dàng di chuyển khắp nơi để mà dừng tới nhà hàng, hay là đi trượt tuyết, hay là đánh golf mùa hè, vân vân. Đây là một trong những khu nghỉ dưỡng cao cấp nhất hiện nay ngay tại Hoa Kỳ. And there's also going to be 62 private residences here. That's not part of the 𝗖𝗏𝗏 investment, but about half of them at all times will likely be available to rent through the hotel, so the hotel will receive revenue from those residences. Sẽ có khoảng 62 căn biệt thự để bán nữa, nhưng mà căn biệt thự này thì không nằm trong cái dự án của chúng ta. Nhưng những cái căn biệt thự này, khi khách hàng mua những căn biệt thự này thì ủy quyền lại cho chủ đầu tư để mà cho thuê lại, và toàn bộ những cái doanh thu từ cái việc cho thuê những căn biệt thự này đều thuộc về dự án One and Only của chúng ta. And of those 62 residences, they're building 19 right now as the phase one. They put those 19 on the market in January. They sold all 19 for $192 million by the end of March. 192 million. Wow. $10.1 million per residence. Wow. Thưa các anh chị, trong 62 cái khu căn biệt thự này thì có 19 biệt thự đã xây xong, và 19 căn biệt thự này ngay sau khi mở bán đã được bán ra rất là nhanh, và mỗi căn biệt thự trung bình với giá là 10 triệu USD cho một căn, và họ đã bán tổng số 19 căn biệt thự này với tổng giá trị là 192 triệu USD trong một thời gian rất là ngắn ngay khi mở bán. Amazing. And the location of this project is in Montana. It's about 1 hour away from Bozeman. That's where the airport is that you fly into. And a lot of the people will also just take a private jet in and take a helicopter, about a 15-minute helicopter ride down to the site. Thưa các anh chị, cái khu vực này của chúng ta có gần một cái sân bay
và nhiều cái khách hàng gọi là đa triệu phú hoặc là tỷ phú thường đến những cái khu nghỉ dưỡng chuyên biệt và dành riêng cho giới thượng lưu như vậy á, thì chỉ cần bắt một chuyến bay từ sân bay đó tới cái khu vực của chúng ta chỉ khoảng 15 phút thôi, và rất là dễ dàng cho việc di chuyển. And the one and only brand, if your viewers have not seen this brand, I suggest they look at the website. It's one of the most magnificent hotel brands in the world. And one and only is really excited because this is going to be the first one and only hotel in the United States of America. Wow. Nếu các anh chị chưa biết đến thương hiệu này á, thì rất là khuyến khích các anh chị chúng ta tìm hiểu thêm, bởi vì đây là một trong những thương hiệu khách sạn sang trọng và đẳng cấp hàng đầu ngay tại Hoa Kỳ, và đây sẽ là khách sạn mang thương hiệu The One and Only đầu tiên ngay tại Hoa Kỳ. Ở ngay tại thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta cũng sắp tới sẽ có một cái dự án The One and Only ngay tại vị trí đắc địa, ngay tại quận Nhất các anh chị. So in Ho Chi Minh City we also have the One and Only hotel in the really premium location in District 1. So it's upcoming. Everybody is excited about the brand also. That's awesome. That's awesome. And Kerzner International owns the One and Only brand. They also own the Atlantis brand. So Atlantis is more family brand. They have one in the Bahamas and Dubai that are super famous. And One and Only is kind of spread out all throughout the world. They have 12 locations right now all around. There will obviously be the one in Ho Chi Minh City that's coming, and then here in Big Sky, Montana, and a few others. Yeah. Thưa các anh chị, tập đoàn Kerzner sở hữu cái thương hiệu The One and Only của chúng ta. Ngoài ra ông tập đoàn này cũng sở hữu rất là nhiều cái thương hiệu về nghỉ dưỡng và khách sạn hàng đầu trên thế giới như là Atlantis hay là The One and Only thì hiện nay có khoảng 12 cái khu resort khách sạn trên toàn thế giới. Sắp tới hy vọng là Hồ Chí Minh chúng ta cũng có một thương hiệu The One and Only đẹp như vậy. And if you took a trip to a One and Only with your spouse, you're probably going to pay more than about $10,000 for the weekend. It's going to be expensive, but you're going to be pampered. It's all luxury, and you'll have a butler that follows you around all week and does whatever you need. So it's really quite an amazing hotel brand. Yes. Thưa các anh chị, nếu chúng ta mang gia đình mình đến với một khách sạn của thương hiệu The One and Only nghỉ ngơi thì đâu đó khoảng 10.000 đô cho một cái buổi tối cuối tuần, và thực sự nó xứng đáng nếu mà chúng ta đầu tư cho một cái khu nghỉ dưỡng vô cùng đẳng cấp, vô cùng sang trọng và có một cái thời gian nghỉ dưỡng tuyệt vời với một thương hiệu đẳng cấp quốc tế. And our developer, Cross Harbor, they have developed and sold over $24 billion of real estate over the past 29 years. So they've had a lot of success throughout the world, and they have over $6 billion under management right now. Thưa các anh chị, chủ đầu tư, đơn vị phát triển dự án và sở hữu dự án này là tập đoàn Cross Harbor, đã có 29 năm kinh nghiệm và đã phát triển và đang vận hành cái chuỗi bất động sản trị giá hơn 24 tỷ USD. And what's amazing is what they've done here in Big Sky. So this developer bought this land between 2009 and 2013, and they bought it all for about, I don't know, redo that. So what is amazing is what this developer has done in Big Sky, Montana. They bought 80% of the developable land in Big Sky between 2009 and 2013. Since then, they bought it for $120 million. They've developed and sold over $7 billion of real estate just in this city. Wow. They bought for 120. And they've developed and sold over $7 billion of real estate here on this mountain. Wow, that's amazing. Thưa các anh chị, chủ đầu tư Cross Harbor của chúng ta từ năm 2009 cho năm 2013 thì mua khoảng 80% cái lô đất của khu vực núi Big Sky này, và với cái giá trị mua chỉ khoảng 120 triệu USD thôi. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện nay á, thì họ đã phát triển và họ đã bán ra những cái dự án trong cái khu vực này và thu về 7 tỷ USD tiền doanh thu chỉ từ cái việc mà bán và phát triển khu đất này, nhưng vẫn chưa sử dụng hết các anh chị. And this is actually the third EB5 project on the mountain. So the first one was in what's called Yellowstone Club, which has the largest private ski resort in the world.
And this project was raised in the mid-2010s, and it was successful, and they repaid the investors in February of 2020. Yeah. Thưa các anh chị, trong khu vực Big Sky này chúng ta có tới 3 cái dự án E35. Trong đó 2 dự án trước thì đã hoàn tất việc thu hút vốn E35 và mang lại một sự thành công nhất định cho các nhà đầu tư. Tại phase đầu tiên, tại giai đoạn đầu tiên của dự án này á, đó chính là dự án Yellowstone Club. Đây là một cái khu nghỉ dưỡng, một cái câu lạc bộ hạng sang riêng biệt và đẳng cấp nhất trên thế giới, dành cho giới thượng lưu tới đây để mà trượt tuyết. Và dự án này đã thu hút vốn đầu tư EB5 từ năm 2010 và đã hoàn trả 100% cho tất cả các nhà đầu tư trong dự án này cho đến tháng 2 năm 2020 vừa qua. So after that first EB5 project, EB5 United came in and we raised $56 million for the Montage Hotel, which is in the Spanish Peaks Club. And that hotel was successfully opened in January of 2022. It has 99 hotel rooms, and they sold 39 residences for over $370 million. Thưa các anh chị, dự án này dự án thứ hai của chúng ta giai đoạn 2 là khách sạn Montage, thu hút 56 triệu USD tiền đầu tư EB5 thì đã hoàn tất xong cái việc thu hút vốn cho các nhà đầu tư. Và dự án này trong ngoài khách sạn thì còn có cái khu căn hộ, còn có cái khu biệt thự và đã được bán ra với giá hàng trăm triệu đô cho tất cả những dự án đó và đã được bán ra. So now the focus is moving to the Moonlight Club in the Moonlight Basin, which is right on the other side of the mountain. And that's where the one and only project will be. We're really excited about it. Yeah, we too. Với các anh chị, và dự án giai đoạn thứ 3 của chúng ta, đây là chính dự án hiện nay đang thu hút vốn nhà đầu tư EB5, đó chính là dự án The One and Only. Và dự án này là một cái dự án rất là mới, cũng như là nối tiếp những cái thành công của dự án giai đoạn 1 và giai đoạn 2. A great thing about this project is we have a lot of job creation. So we're expecting almost 40 jobs to be created for each investor. So investors can really feel secure that they'll have their 10 jobs for their EB5 green card. Yeah. Một trong những điểm nổi bật của dự án là về an toàn thẻ xanh vĩnh viễn. Dự án này dự kiến tạo ra gần 40 việc làm cho mỗi suất đầu tư EB5, trên tổng số 10 việc làm cho mỗi suất đầu tư theo yêu cầu của Sở Di trú. And the biggest strong point of this project is the capital stack. This investor has the funds All right. So the best attribute of this project is the capital stack. This investor has the funds to finance this entire project by themselves, all $300 million. But we're using EB5 financing, and then they are putting in 48% of the financing, or about $144 million. Thưa các anh chị, dự án này chủ vốn của chủ đầu tư là 300 triệu USD. Bản chất chủ đầu tư hoàn toàn có thể bỏ cả 300 triệu đô này để mà đầu tư vào trong dự án, nhưng mà bởi vì có thể tiết kiệm được chi phí tài chính, cho nên dự án đã đầu tư vốn của chủ đầu tư lên tới 140 triệu USD, là hơn 40% so với cái vốn ban đầu, đó chính là 300 triệu USD là tổng cơ cấu vốn. And that $144 million investment is subordinate to the EB5 investors. Yeah. So the developer would have to lose all of that money before the EB5 investors lose any of their money. Yeah. Và 144 triệu đô vốn của chủ đầu tư này đứng sau, gọi là thứ tự ưu tiên hoàn trả sau vốn của chủ đầu tư, vốn của nhà đầu tư EB5. Lý do vốn của nhà đầu tư EB5 là vốn vay. Điều đó có nghĩa là nghĩa vụ tài chính của chủ đầu tư phải hoàn trả tất cả những cái khoản vay và đảm bảo được cái nghĩa vụ trả tiền vay cho các nhà đầu tư là bên cho vay như mình trước khi gọi là họ có thể nhận được bất kỳ tiền lời hoặc là lấy được cái vốn của họ ra. And also the Montage project was very successful. And so the developer has the funds if they want to pay back those EB5 investors, but those EB5 investors got delayed because of the shutdown of the regional center program last year. And so
we're going to redeploy that money into this project in the first position, and then the new EB5 investors will be in the second position. So what's great is that EB5 United will control the asset if there's any issues with the project, because we will be the first and the second lender on the project. Thưa các anh chị, trong cái giai đoạn 2 chúng ta biết là EB5 United thu hút rất là thành công dự án khách sạn Montage, và hiện nay các nhà đầu tư của dự án Montage đã gần như là có thể nhận lại vốn đầu tư. Tuy nhiên bởi vì thời gian hồ sơ di trú, xét duyệt hồ sơ kéo dài, cho nên là hiện nay chủ đầu tư đã sẵn tiền để trả cho các nhà đầu tư dự án giai đoạn 2 là dự án Montage. Tuy nhiên là nhà đầu tư chưa tới đủ thời điểm, gọi là chưa đủ thời gian để nộp B829 để nhận lại được tiền. Cho nên dự án này bên đơn vị trung tâm vùng EB5 United sẽ tái cơ cấu vốn để tiền của nhà đầu tư EB5 trong dự án Montage được gọi là chuyển qua trở thành cái khoản vay có thứ tự ưu tiên hoặc trả đầu tiên trong dự án One and Only của chúng ta. Và điều tuyệt vời ở đây là đơn vị trung tâm vùng EB5 United là đơn vị coi như là duy nhất ở đây để mà quản lý vốn vay EB5. Điều đó có nghĩa là ngoài vốn của chủ đầu tư 144 triệu của Cross Harbor thì cái đơn vị, cái thứ tự ưu tiên hoặc trả đầu tiên là vốn vay EB5 của nhà đầu tư trong dự án Montage, và thứ hai là vốn vay EB5 của nhà đầu tư trong dự án Được. And this slide's not. It's all good. I'm going to talk about the exit strategy slide. Yeah. Okay. So this loan for EB5 is a 5 to 7 year loan. Yeah. At the end of that, the developer will either sell or refinance the project. They probably refinance or sell it. Yeah. We're expecting the project to hold its value at $300 million. So that will likely be the way that the investors get repaid at the end of the 5 to 7 year loan. Thưa các anh chị, là dự án này có hai chiến lược hoàn vốn, một là sẽ bán, hai là sẽ tái cơ cấu khách sạn này của chúng ta. Và thường thì những dự án như thế này thì họ sẽ muốn tái cơ cấu vốn để tiếp tục giữ cái nguồn thu, giữ cái dòng tiền về. Thì dự án sẽ tái cơ cấu vốn và dự kiến giá trị mặc định là giá trị chưa tăng, giá trị chưa thay đổi 300 triệu đô thì cũng rất là khả thi để dự án có thể nhận một khoản vốn khác, hoặc là chủ đầu tư bỏ tiền của mình ra để mà trả tiền cho nhà đầu tư với khoản vay 5 cho tới 7 năm của nhà đầu tư EB5 tùy thuộc ở thời điểm khi các anh chị nộp đơn 829. And now there's some great things from the new bill that will help investors. One, they're grandfathered in, so the USCIS cannot stop adjudicating their petitions like they did in the past. And also with the priority processing and set-aside visas, Vietnamese investors can feel confident that they're not going to get backlogged like they would in other projects. And so they can expect that they would get to the point where they're eligible to be repaid by the end of this loan. And so we see a lot of safety and security from the new EB5 legislation. Thưa các anh chị, với luật mới về chương trình EB5 và luật bất hồi tố sau khi chương trình cải cách vào ngày 15 tháng 3 năm 2022 thì chúng ta có cái việc là thứ nhất, tự tin rằng tất cả những hồ sơ EB5 nộp lên từ thời điểm này tới trước ngày 30 tháng 9 năm 2026 thì sẽ bất hồi tố, có nghĩa là Sở Di trú sẽ không có quyền ngưng xét duyệt hồ sơ hay ngưng cấp visa cho bất kỳ loại đơn nào. Nó sẽ không giống như là cái thời gian trước đây chúng ta chương trình bị trì hoãn một thời gian với các anh chị, thì chúng ta tự tin là chắc chắn Sở Di trú sẽ phải tiếp tục xử lý đơn của các anh chị với đạo luật bất hồi tố. Thứ hai là với cái thời gian xử lý hồ sơ nhanh hơn trong khu vực nông thôn nếu chúng ta đầu tư vào dự án này và được visa dành riêng là visa set aside cho những nhà đầu tư dự án nông thôn, thì EB5 United cũng như 𝗖𝗜𝗧𝗏𝗧𝗏 rất là tin tưởng rằng nếu chúng ta đầu tư vào trong dự án này, cái thời gian để các anh chị có được thẻ xanh cũng rất là nhanh, trong vòng từ 2 năm rưỡi cho tới 3 năm rưỡi, và điều đó có nghĩa là đâu đó khoảng tầm 5 năm cho tới 5 năm rưỡi anh chị đã có thể nhận lại được cái tiền vốn của mình rồi, là đúng như kế hoạch ban đầu. Thì đây là một cái lợi thế rất là lớn ở thời gian các anh chị. And one other point about being able to repay this EB5 loan. This developer, as they've developed billions of dollars of real estate here, they have a fund called Big Sky Investment Holdings. So as the money goes into projects and they sell and it comes out,
the money goes in and out of the Big Sky Investment Holdings. That company is what's putting in the $144 million of equity. It's the company that signs the 𝗖𝗜𝗧𝗏𝗪𝗔𝗬 guarantee that we give investors. And that holding company has hundreds of millions of dollars of assets in it, usually at all times. And so they can use that to pay off the EB-5 loan as well if it's needed. Yeah. Thưa các anh chị, chủ đầu tư Crossable là một chủ đầu tư rất là lớn với giá trị hàng chục tỷ USD, là hơn 24 tỷ USD là quản lý về bất động sản. Thì với dự án này thì có công ty là Big Sky Investment Holding. Thì đây chính là đơn vị mà bỏ nguồn vốn 144 triệu đô này, và họ đang quản lý khối lượng tài sản là hàng trăm triệu USD. Không chỉ dự án này mà còn nhiều dự án khác nữa, cho nên họ sẵn sàng dùng cái vốn, cái tài sản của mình để mà gọi là giúp nhà đầu tư yên tâm về việc là họ sẽ dùng vốn của họ để mà hoàn tất dự án, cũng như là có thể đảm bảo về việc hoàn trả cái dự án này. And one last thing I'd like to talk about is just this area and the Yellowstone Club, which actually is a lot of the members there are billionaires and celebrities. I was just up there last month. I saw Justin Timberlake there. I had dinner right a table away from Tom Brady and Giselle and their family, which in the US, those are very famous people. Mark Zuckerberg, the owner of Facebook, is a member. Bill Gates, some of the richest, wealthiest people and some of the most famous people in the world are members here. Yeah. Thưa các anh chị, là có thể nói là đây là một cái dự án khá là đặc biệt, khi mà dự án này là sở hữu câu lạc bộ Yellowstone. Tất cả những tỷ phú, hiện ra triệu phú trên thế giới gần như là thành viên của câu lạc bộ này, bởi vì nó rất là đẳng cấp và nó vô cùng đắt đỏ. Justin Timberlake là ca sĩ rất là nổi tiếng, thì anh cũng đã vừa mới gặp trong chuyến đi Big Sky vừa rồi của Brandon, hay là anh cũng ăn tối gần cái bàn của anh diễn viên tài tử là Thông và Brad, hay cũng như là Bill Gates hay là Mark Zuckerberg, chủ của Facebook, cũng là thành viên trong Yellowstone. And at Yellowstone Club alone, since the pandemic, all this area has just been exploding since the pandemic. People have been wanting to move or buy homes here and vacation here. Just in Yellowstone Club, they have sold $4.128 billion of homes since 2020. Wow. So incredible numbers here in Big Sky. Incredible. Even in COVID. Even through COVID. Even through COVID. Thưa các anh chị, câu lạc bộ Yellowstone rất là đẳng cấp và đặc biệt nhiều khách hàng quan tâm tới việc là liệu khi tôi đầu tư vào một dự án, cái việc kinh doanh của họ có bị ảnh hưởng trong tình hình Covid hay không. Thì con số rất là lịch sử và con số minh chứng cho thấy rằng trong năm 2020 là ngay trong cái đợt dịch tâm điểm nhất, thì một làn sóng rất là lớn các tỷ phú, các đa triệu phú, thì họ muốn di chuyển tới một cái nơi yên tĩnh, cách biệt, để mà gia đình họ có thể nghỉ ngơi, và họ sẵn sàng xuống tiền để mua những cái dự án cao cấp và riêng biệt như là ở Yellowstone. Chỉ năm 2020 thì họ đã bán hơn 4 tỷ, 4 billion dollars, right? 4.128 billion. Giá trị bất động sản chỉ trong cái năm gọi là đợt dịch cao điểm nhất. And you can look through the PowerPoint and see some photos of the Montage Hotel and see us going up there. You can see construction photos of the one and only. The one and only began construction last fall 2021, and it will be completed in the fall of 2024. Yes. Các anh chị có thể nhìn thấy một số những cái hình ảnh gọi là thực tế của dự án Yellowstone là giai đoạn 1. Montage là khách sạn giai đoạn 2 cũng đã hoàn thành và đi vào hoạt động rất là đẹp, rất là sang trọng. Và dự án The One and Only của chúng ta vẫn còn đang nhận suất đầu tư, thì bắt đầu xây dựng vào mùa thu năm 2021 và dự kiến sẽ hoàn thành vào mùa thu năm 2024. So I think that's a lot of good information for investors. It is. It's hard to keep it into a short window because there's just so many highlights to this deal. But I'm happy to answer any questions, and if anyone has questions after this, please follow up with us. Yes, Brandon.
I believe that our clients will wondering, they would like to ask about the capital stack. It's like why don't this project don't have a bank loan? They can use bank loan, right? Why don't they have bank loan to fund in this? They have banks that want to lend money to them. They have looked at that, but in the montage project, really they have an interest rate that's lower than any banks would offer them right now. And so we can redeploy that money in and give a senior loan at a low rate below any bank. And the other good thing is we want that for our investors, because that means that we have full control of the property if there's any issues. So EB5 United will hold the first position and the second position on the project. So that means even though the new EB5 investors are in second position, they are working with the group that controls the entire asset if there's any problems. Otherwise, if there was a bank, the bank would be the one in full control, and we would be, asking questions, and we wouldn't know exactly what's going on. But now we know everything that's going on if there's any issues. I see. That's really good. Thưa các anh chị, và một câu hỏi mà khách thường hay hỏi đó là về cơ cấu vốn. Và trong dự án này á, thì rất là nhiều ngân hàng họ mong muốn cho dự án vay. Tuy nhiên chủ đầu tư đã xem xét về việc lãi suất vay của bên ngân hàng với lãi suất của vốn EB5. Chúng ta biết rằng lãi của EB5 khi các nhà đầu tư chúng ta đầu tư vào, đúng không ạ, với nhận cái phần lãi rất là khiêm tốn, thì đương nhiên chủ đầu tư họ sẽ thích nhận cái phần vốn vay với cái chi phí nó thấp, là lãi của nhà đầu tư EB5 nó thấp hơn thay vì lãi của bên ngân hàng. Và một điều rất là quan trọng ở đây nữa, chúng ta đang được đầu tư với một đơn vị trung tâm vùng độc lập, là đơn vị để quản lý vốn của nhà đầu tư EB5 và bảo vệ quyền lợi cho nhà đầu tư EB5. Và ở đây yellowstone United họ nắm giữ quyền ưu tiên hoàn trả đầu tiên và cả ưu tiên hoàn trả thứ hai, gọi là bên cho vay duy nhất cho chính dự án này. Đồng nghĩa với việc là tất cả mọi thông tin thì yellowstone United họ nắm và họ sẽ đảm bảo được cái quyền hoàn trả cho tất cả các nhà đầu tư vực dự án. Đây là một cái điểm rất là tốt và nắm cái quyền chủ động rất là cao. Sounds good. Great that we know we love to work with the regional center independent. That we believe that you protect our clients. Yes, thank you. Yeah. Well, that's a lot of information at the time. That's a gorgeous project, beautiful place, really high end. And yes, we wish that our clients can have the chance to come to see it, and they definitely love it. Oh, it's beautiful. Yeah. Especially from Vietnam, you don't really get the mountainside. So come on up to Big Sky, Montana. And we're really excited about this project. We wanted this project even before there was visa set-asides and priority processing for rural. We thought this was going to be the best deal in the market either way. And the success of the developer is just unbelievable, and what they've done in this place. And they've really built an entire city. And even in the town center, they've built smaller homes that are a lot lower priced, so that the workers can come and they can live in that area and come up. And there's another city that workers can come from called Bozeman that's about an hour away. So they have everything to staff all of this area, and it's just a successful deal, and we're really excited about it. Yeah. EB5 United và anh Brandon rất là hào hứng, và thậm chí cả dịp trước cũng như vậy. Thưa các anh chị, đây là một dự án rất là đẹp, và không chỉ là đẹp, chắc chắn các nhà đầu tư Việt Nam sẽ rất là thích, bởi vì cái việc núi mà có tuyết và trượt như vậy thì ở Việt Nam mình là chưa có, đúng không ạ? Nhưng mà qua Mỹ chúng ta sẽ trải nghiệm cái dịch vụ này rất là tốt. Dự án đến từ chủ đầu tư vô cùng uy tín, và họ đã rất là thành công trong việc phát triển gần như là toàn thành phố trong khu núi này, khi mua lại hơn 80% khu vực này và phát triển, và chỉ từ 120 triệu mà đã bán được hơn 7 tỷ đô rồi, và tiềm lực tài chính rất là mạnh, cũng như là cái tiềm năng về việc kinh doanh. Bất chấp cả Covid thì chúng ta vẫn tin tưởng rằng đây là một dự án đã có những thành công nhất định. Thì các anh chị đầu tư vào chúng ta cũng sẽ cảm thấy được thành công như vậy. Với những nhà đầu tư trước đây đã được hoàn vốn, và rất tin rằng khi các anh chị đầu tư vào dự án này thì chúng ta cũng có thể được hoàn vốn và được thẻ xanh nhanh như vậy. Và với cả lợi thế với luật mới nông thôn nha các anh chị, thì chắc chắn chúng ta sẽ nhận được thẻ xanh rất là nhanh. Và đây là một cái dự án rất là nhanh và đặc biệt nhất trong những dự án này trên thị trường. Well,
It's a really helpful information. We are excited to introduce one and only in Vietnam, and we believe our clients also would love to invest in this project with a strong developer, a strong regional center, and also they know that the construction will be completed, and also they can get the money back and green card also. Yes, that's our goal. That's the way we structure deals. It's you know, the investor's priority is to obtain a green card, and we always say we work in life decisions. We want to get a green card for the investors, and we want to put the money in a safe position where we can, because the program is an at-risk program, and so we want to put it in as safe a position as possible so that we can help the investors get repaid and have a successful and happy journey throughout everything. That's perfect. All right. Yeah. Với các anh chia sẻ đó chính là dự án này á, cái cách mà 𝗖𝗜𝗧𝗏 United cấu trúc vốn á, đây là một quyết định quan trọng trong cuộc đời và nó thay đổi cả một tương lai. Và với 𝗖𝗑 an toàn là tiêu chí quan trọng nhất, và anh tin rằng dự án này mang lại không chỉ là an toàn và vệ sinh vĩnh viễn, mà 𝗖𝗑 United còn cấu trúc để chúng ta có thể nhận lại được vốn một cách an toàn nữa. Wow, that's great to hear that we believe our investor will be confident to invest. Also, if we have any questions, we will have your support later. All right. So thank you very much for being here today, and we would love to work with 𝗖𝗑 United as our strategy partner, and also to support our Vietnamese clients. Thank you, Trudy, and thank you. We're excited to work with Citizen Pathway, and we're excited about our partnership, and looking forward to meeting investors in the future, hopefully at the one and only in Big Sky. Yes. All right. We would love to. Thank you. All right. Thank you. Bye bye các anh chị. Bye. Yeah.